Vừa qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Tân Nhuận Đông tổ chức họp mặt kỷ niệm 65 năm thảm họa chất độc da cam ở Việt Nam 10 tháng 8 năm 1961, 10 tháng 8 năm 2026. Tại buổi họp mặt, các đại biểu ôn lại những mất mát do thảm họa chất độc da cam gây ra, đồng thời khẳng định trách nhiệm của toàn xã hội trong việc chung tay chăm lo, hỗ trợ các nạn nhân. Dịp này, ban tổ chức biểu dương các tập thể, cá nhân, nhà hảo tâm có nhiều đóng góp và trao quà cho các nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn xã. Còn tại xã Long Khánh, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Tháp phối hợp Hội Liên hiệp Phụ nữ xã và Công an xã tổ chức truyền thông cộng đồng gia đình số, nền tảng xây dựng gia đình 50 3 sạch 3 an cho 100 hội viên phụ nữ. Các đại biểu được tuyên truyền kỹ năng số, sử dụng điện thoại thông minh an toàn, bảo mật thông tin cá nhân, nhận diện lừa đảo công nghệ cao, đồng thời phổ biến kiến thức về phòng chống ma túy, tội phạm, mua bán người và các tệ nạn xã hội, góp phần nâng cao nhận thức, xây dựng gia đình an toàn, văn minh.